chữ cái tiếng Việt cùng tôi. Chương 1. Học chữ cái tiếng Việt cơ bản. Bài 1. Giới thiệu bảng chữ cái Việt Nam. Bảng chữ cái Việt Nam gồm 29 chữ cái. Có chữ in hoa, chữ viết thường, cách phát âm các chữ cái tiếng Việt. Chúng ta đọc a, bờ, cờ, giờ, đờ, e, g, h, y ngắn, k, l, m, n, o, f, q, r, s, t, u, v, x, y dài. Chữ viết thường chúng ta cũng đọc như chữ in hoa. Số, số 0, số 0, số 1, số 1, số 2, số 2, số 3, số 3, số 4, số 4, số 5, số 5, số 6, số 6, số 7, số 7, số 8, số 8, số 9, số 9. Đã đọc xong bảng chữ cái và số. Chữ A, quả táo. Chữ Á, vầng trăng. Chữ bờ, con bò sữa. Chữ E, em bé. Kết thúc bài học hôm nay, chúng ta đã tìm hiểu rõ về bảng chữ cái tiếng Việt. Nhớ đăng ký kênh, subscribe kênh để nhận những thông báo mới nhất mỗi khi kênh lên bài học mới. Xin chào, tạm biệt.